Xin chào, rất vui được gặp mọi người. Hôm nay, đây không đơn giản là buổi giới thiệu về một tài sản kỹ thuật số. Đó là một tưởng tốt, nhưng nó không đúng sự thật. Đẹp quá, tệ quá, hãy nói về nó, nhanh. Trước đây, Internet đã thay đổi thế giới, sau đó là thời đại điện thoại thông minh và di động nặng nổ. Và hiện tại, kỷ nguyên AI đang thực sự bắt đầu. Trong tương lai, điều quan trọng không còn chỉ là bạn sở hữu cái gì, đó là AI, thanh toán, mua sắm, dữ liệu, quản lý tài sản và tôi không biết phải làm gì. Lumi là một dự án đang được giới thiệu theo định hướng của ứng dụng nền tảng AI trong đời sống. Đúng vậy, tôi không biết phải nói gì, tập trung giao dịch, tập trung xu hướng rút ngắn. Hoặc chỉ xoay quanh một lẻ các chức năng. Tuy nhiên, theo thời gian, xu hướng thị trường cũng đang thay đổi. Trong tương lai, nhiều ý kiến cho rằng việc kết nối AI, thanh toán, mua sắm, dữ liệu và quản lý tài sản trong cùng một nền tảng sẽ ngày càng trở nên quan trọng hơn. Life Operating System, cuộc sống. Chẳng ai biết phải làm sao, khác nhau trong cuộc sống hàng hữu giây. Chúng tôi đều biết các hệ điều hành như Android hay iOS chính là cấu trúc cốt lõi giúp kết nối con người với các chức năng công nghệ. Tôi không biết phải làm gì. Đúng vậy, tôi không biết phải làm gì. Ví dụ, hỗ trợ AI sắp xếp Let's Go Web 3. Không ai biết phải làm gì với tiền xu. Sống thực tế, nếu bạn không biết phải làm gì, bạn sẽ không thể làm được gì cả. Tôi không biết phải làm gì. Càng tăng, Lumi là một trong những dự án được giới thiệu định hướng kết nối cuộc sống như vậy. Hiện tại, Lumi đang được giới thiệu xung quanh định hướng chính. Thứ tư nhất là Lumi AI. Trong tương lai, nhiều ý kiến cho rằng AI sẽ không dừng lại ở chức năng tìm kiếm đơn thuần mà sẽ phát triển theo hướng đúng vậy. Ví dụ như, quản lý lịch trình, hỗ trợ thói quen sinh hoạt, tập hợp thông tin, liên kết đặt chỗ, kết nối các dịch vụ đời sống. Đây là những gì xảy ra? Xin cho tôi biết cửa hàng bán cải rẻ nhất gần đây. Tìm cho tôi nơi đang giảm giá nhiều nhất hiện nay. Có ý quán ăn ngon gần nhất. Hãy tổng hợp toàn bộ thông tin cần thiết cho ngày hôm nay, đều có thể thực hiện được. Trong tương lai, thời đại mà việc học hỏi nhanh và ứng dụng các chức năng này vào cuộc sống thực tế sẽ làm thay đổi chính phong không sao cả. Lumi đang giới thiệu định hướng của một ứng dụng AI nền tảng trong đời sống theo xu hướng đó. Ngoài ra, gần đây cũng đã xuất hiện liên kết định hướng giữa ứng dụng Lumi và Telegram. Trong tương lai, khi nền tảng và ứng dụng tin nhắn được kết nối với nhau, công việc chia sẻ thông tin, thông báo, cộng đồng và các dịch vụ đời sống được tích hợp trong cùng một hệ sinh thái sẽ ngày càng trở nên quan trọng hơn. Không ai biết phải làm gì. Thứ hai là Marketplace, trọng Lumi, tôi không biết phải làm gì. Không phải tôi đang nói về chuyện đó đâu, nhưng đã đến lúc rồi. Đúng vậy, ngoài ra, khi mở rộng nền tảng về số lượng người dùng và phạm vi hoạt động, khả năng ứng dụng của hệ thống sinh thái cũng sẽ được giải quyết theo cách chính. Thứ ba là hệ sinh thái thanh toán QR Hotplay. Tôi không biết phải làm gì. Tôi không biết phải làm gì. Cuối cùng, nó không dễ hiểu, đều biết thêm thanh toán QR. Điểm cốt lõi là sự kết nối với môi trường đời sống thực tế. Thay vào đó, chỉ có giao dịch đích được xác định hướng này gần với việc kết nối môi trường ứng dụng thực tế trong cuộc sống hơn. Thứ tư là Lumifone. Lumifone nếu bạn không biết mình đang nói về điều gì thì bạn rất nóng lòng. Trong tương lai, điện thoại di động có khả năng trở thành trung tâm của tài chính, dữ liệu, AI, thanh toán và các nền tảng dịch vụ IoT. Lumi cũng đang giải quyết việc định hướng phát triển dựa trên xu hướng đó. Cuối cùng, điều quan trọng không phải chỉ là một chức năng riêng lẻ, là dòng kết nối toàn bộ cuộc sống. AI và tiêu dùng,
thanh toán và mua sắm. Dịch vụ cuộc sống và dữ liệu được kết nối trong cùng một nền tảng. Tôi không biết phải làm gì nhiều hơn. Hiện tại, Lumi đang giới thiệu các thao tác định hướng cho các cấu trúc như Line Node, Core Node và Prime Node. Điểm quan trọng không chỉ nằm ở tham gia đơn thuần, mà là cách kết nối giữa phương thức vận hành, cấu trúc hoạt động, nền tảng hiểu biết cao độ và hướng ứng dụng hệ thống sinh thái. Ngoài ra, một số người tham gia cũng đang tận dụng các hoạt động dòng trong quá trình hoạt động của nền tảng để kết nối theo hướng nút mở rộng bổ sung hoặc hệ thống hành động tái sinh. Trong quá trình đó, có thể xuất hiện các dòng chuyển đổi như thay đổi số lượng nút, mở rộng phạm vi hoạt động, tăng cường tham số hệ thống sinh thái. Giống như nói, mô hình vận hành theo dạng lãi kép. Hãy nói về nó và hãy nói về nó. Sinh thái, hoặc được sử dụng cho nút mở rộng công việc và tăng hoạt động, từ đó mở rộng phạm vi hoạt động theo giới hạn hướng dẫn. Không ai biết phải làm gì. Tiếp tục kết nối giữa thông tin nền và hoạt động của dòng. Tuy nhiên, những dòng chảy này có thể tạo ra sự khác biệt theo tùy chọn, phương thức hoạt động. Định hướng vận hành, môi trường thị trường, thay đổi chính sách và mức độ hoạt động hóa của hệ sinh thái đối với từng cá nhân. Tôi không biết phải mong đợi điều gì. Ngoài ra, cũng cần xem xét xu hướng của thời đại trong tương lai. Trong thời kỳ Internet trước đây, đã có những người nhìn thấy sớm trên nền tảng. Trong thời đại di động, các nền tảng ứng dụng trong đời sống cũng đã phát triển rất nhanh. Nếu bạn không biết bạn đang nói về điều gì, xin vui lòng cho tôi biết bạn đang nói gì. Đúng vậy, Lumi đang được giới thiệu là một trong những thiết bị chuẩn dự án và ra mắt theo nền tảng định hướng ứng dụng AI trong đời sống như vậy. Nó như thế nào? Trong tương lai, thay vì bạn sở hữu cái gì, có thể bạn đang ở trên nền tảng nào sẽ trở nên quan trọng hơn. Hiện tại vẫn đang ở giai đoạn đầu, vì vậy điều quan trọng nhất là từ tìm hiểu cấu trúc, quan sát. Nếu bạn không biết phải làm gì, đừng lo lắng. Nếu bạn không biết phải làm gì, bạn không thể giúp được. Nhìn nền tảng ứng dụng AI trong đời sống. Xin cảm ơn tất cả những người đã đồng hành hôm nay. Tôi không biết phải làm gì với nó. Sẽ không sao nếu bạn không biết phải làm gì. Nếu bạn không biết phải làm gì, bạn không thể giúp được. Nó giống như một sự ra quyết định đều thuộc về cá nhân. Vì vậy hãy vui lòng xem xét đầy đủ đó là những gì đã xảy ra. Thông tin hội thảo và tài liệu Bác Su Hoa 010-8727-3182. 안녕하세요. 반갑습니다. 오늘 이 시간은 단순히 디지털 자산 하나를 소개하는 자리가 아닙니다. 앞으로 인공지능 시대에 어떤 플랫폼들이 등장하게 될지, 그리고 왜 지금 생활형 AI 플랫폼 흐름이 중요하게 이야기되고 있는지 함께 살펴보는 시간입니다. 요즘 세상 변화를 보면 정말 빠르게 움직이고 있습니다. 과거에는 인터넷이 세상을 바꾸었고, 그 다음에는 스마트폰과 모바일 시대가 열렸습니다. 그리고 지금은 AI 시대가 본격적으로 시작되고 있습니다. 앞으로의 시대는 단순히 무엇을 보유하고 있느냐보다 AI, 결제, 쇼핑, 데이터, 자산관리, 네트워크가 얼마나 하나로 연결되느냐가 더 중요해지고 있습니다. 루미는 바로 이러한 흐름 속에서 소개되고 있는 생활형 플랫폼 방향의 프로젝트입니다. 현재 시장을 보면 많은 프로젝트들이 거래 중심, 단기 흐름 중심, 개별 기능 중심으로 운영되는 경우가 많았습니다. 하지만 시간이 흐를수록 시장 흐름도 변화하고 있습니다. 앞으로는 AI, 결제, 쇼핑, 데이터, 자산관리 기능 등이 하나의 플랫폼 안에서 연결되는 방향이 점점 중요해질 가능성이 있다는 이야기가 나오고 있습니다. 루미는 이러한 방향 속에서 라이프 오퍼레이팅 시스템, 즉 생활 운영 플랫폼 방향을 준비하고 있는 프로젝트로 소개되고 있습니다. 쉽게 말하면 단순 기능 하나만 제공하는 구조보다 생활 속 다양한 기능이 서로 연결되는 플랫폼 방향입니다. 우리가 흔히 사용하는 안드로이드, iOS 같은 운영체제는 사람과 기능을 연결해주는 핵심 구조입니다.
루미가 설명하는 방향 역시 단순 앱 하나가 아니라 생활 속 다양한 기능을 하나로 연결하는 방향입니다. 예를 들어 AI가 일정을 도와주고 필요한 정보를 정리하고 QR 결제가 연결되고 쇼핑 기능이 통합되고 디지털 지갑 기능과 웹3 기능까지 함께 움직이는 방향입니다. 쉽게 말하면 코인을 위한 플랫폼보다 생활 속에서 활용 가능한 플랫폼 방향에 가까운 형태입니다. 그리고 앞으로 중요한 것은 단순 기술 하나가 아니라 실생활과 얼마나 연결되느냐라는 부분입니다. 생활 속에서 사용되는 플랫폼은 활동량이 늘어날수록 생태계 흐름도 함께 커질 가능성이 있습니다. 루미는 바로 이러한 생활 연결형 방향성을 설명하고 있는 프로젝트 중 하나입니다. 현재 루미는 크게 4가지 흐름 중심으로 소개되고 있습니다. 첫 번째, 루미 AI입니다. 앞으로의 AI는 단순 검색형 기능보다 생활 보조형 방향으로 발전할 가능성이 높다는 이야기가 많습니다. 예를 들어 일정 관리, 생활 패턴 보조, 정보 정리, 예약 연동, 생활 서비스 연결 등입니다. 내 주변에서 가장 저렴한 물을 파는 가게를 알려줘. 지금 가장 할인 많이 하는 매장을 찾아줘. 가장 가까운 맛집을 추천해줘. 오늘 필요한 정보를 한 번에 정리해줘. 와 같은 생활 밀착형 기능들도 가능합니다. 앞으로는 이러한 기능들을 얼마나 빠르게 배우고 생생활에 활용하느냐에 따라 생활 방식 자체가 달라지는 시대가 빠르게 움직이고 있습니다. 루미는 이러한 흐름 속에서 생활형 AI 플랫폼 방향을 설명하고 있습니다. 또한 최근에는 루미 앱과 텔레그램 연동 방향이 나왔습니다. 앞으로는 메신저와 플랫폼 기능이 연결되면서 정보 공유, 알림, 커뮤니티, 생활 서비스 기능 등이 하나로 연결되는 흐름도 중요해지고 있습니다. 즉, 단순 질문 답변형이 아니라 생활 속에서 함께 움직이는 보조형 AI 방향입니다. 두 번째는 마켓플레이스입니다. 루미 안에서는 쇼핑과 소비 기능이 연결되는 방향도 소개되고 있습니다. 예를 들어 생활 상품, 브랜드 상품, 제휴 상품, 다양한 소비 환경 등이 연결되는 구조입니다. 또한 플랫폼 사용량과 활동 범위가 확대될 경우 생태계 활용 범위 역시 함께 증가하는 방향성을 설명하고 있습니다. 세 번째는 핫플레이스 QR 결제 생태계입니다. 이 부분은 실생활 연결 측면에서 중요한 요소 중 하나로 소개되고 있습니다. 예를 들어 카페, 음식점, 생활 매장, 오프라인 가맹점 등에서 QR 결제를 연결하는 방향입니다. 핵심은 실제 생활 환경과의 연결입니다. 단순 거래 목적보다 생활 속 활용 환경을 연결하려는 방향에 가까운 형태입니다. 네 번째는 루미폰입니다. 루미폰은 단순 스마트폰 개념보다는 AI, 지갑, 결제, 쇼핑, 웹3 기능이 함께 연결되는 생활형 디지털 디바이스 방향으로 소개되고 있습니다. 앞으로는 휴대폰 자체가 금융, 데이터, AI, 결제, 생활 플랫폼 기능의 중심 역할을 하게 될 가능성이 높다는 이야기입니다. 루미 역시 이러한 흐름을 고려한 방향성을 설명하고 있습니다. 결국 중요한 것은 기능 하나가 아니라 생활 전체가 연결되는 흐름입니다. AI와 소비, 결제와 쇼핑, 생활 서비스와 데이터가 하나의 플랫폼 안에서 연결되는 방향. 이것이 앞으로 생활형 플랫폼들이 이야기되는 핵심 이유 중 하나입니다. 루미는 현재 라이트 노드, 코어 노드, 프라임 노드 등의 운영 구조 방향이 소개되고 있습니다. 중요한 부분은 단순 참여 개념보다 운영 방식, 활동 구조, 플랫폼 이해도, 생태계 활용 방향 등을 어떻게 연결하느냐입니다. 또한 일부 참여자들은 플랫폼 활동 과정에서의 운영 흐름을 활용하여 추가 노드 구성이나 재운영 방식으로 연결하는 방향을 활용하기도 합니다. 이 과정에서 노드 수량 변화, 활동 범위 확대, 생태계 참여 증가 등의 흐름이 발생할 수 있으며 일부에서는 이러한 구조를 복복리 형태의 운영 흐름이라고 설명하기도 합니다. 예를 들어 플랫폼 활동을 통해 확보된 운영 자원을 다시 생태계 참여 방향으로 연결하거나 추가 노드 구성 및 활동 확장 방향으로 활용하면서 장기적으로 활동 범위를 확대해가는 방식입니다. 즉, 단순 단기 접근보다는 플랫폼 참여와 운영 흐름을 반복적으로 연결하면서 생태계 안에서 활동 범위를 넓혀가는 방향이라고 볼 수 있습니다. 다만 이러한 흐름은 활동 방식, 운영 방향, 시장 환경, 정책 변화, 생태계 활성화 여부 등에 따라 개인별 차이가 발생할 수 있습니다. 중요한 것은 단기 접근보다 플랫폼 구조와 운영 흐름을 얼마나 이해하고 활용하느냐입니다.
그리고 앞으로의 시대 흐름 역시 중요하게 볼 필요가 있습니다. 과거 인터넷 시대에도 초기 플랫폼 흐름을 본 사람들이 있었고, 모바일 시대에도 생활형 플랫폼들이 빠르게 성장했습니다. 이제는 AI, 데이터, 결제, 생활, 서비스, 웹3가 연결되는 방향이 하나의 흐름으로 이야기되고 있습니다. 루미는 이러한 흐름 속에서 생활형 AI 플랫폼 방향을 준비해서 출시하는 프로젝트 중 하나로 소개되고 있습니다. 중요한 것은 이것입니다. 앞으로의 시대는 무엇을 가지고 있느냐보다 어떤 플랫폼 흐름 안에 있느냐가 중요해질 가능성이 있습니다. 지금은 아직 초기 단계이기 때문에 무엇보다 중요한 것은 구조를 천천히 이해하고 방향성을 살펴보고 충분히 검토하고 스스로 판단하는 것입니다. 관심 있으신 분들은 단순 디지털 자산 관점만이 아니라 생활형 AI 플랫폼이라는 흐름 속에서 자료를 천천히 살펴보시면 좋겠습니다. 오늘 함께 해주셔서 감사합니다. 본 설명은 루미 플랫폼의 방향성과 구조에 대한 일반적인 정보 안내입니다. 특정 수익이나 가치 상승을 보장하지 않으며 투자 권유 목적이 아닙니다. 플랫폼 정책과 운영 방향은 시장 및 운영 상황에 따라 변경될 수 있습니다. 참여와 판단에 대한 책임은 본인에게 있으며 충분한 검토 후 신중히 판단하시기 바랍니다. 세미나 및 자료 안내 문의 박수화 010-8727-3182